Book for Successful Life xin chào các bạn. Sau đây Book for Successful Life xin mời các bạn tiếp tục lắng nghe phần 6 của cuốn sách Đừng lựa chọn an nhàn khi còn trẻ. Phần 7. Nỗ lực, kiên cường, sống một cuộc đời như ý nguyện. Trên thế giới này, đại đa số chúng ta đều là những người bình thường. Nhưng cho dù chỉ là những người bình thường, chúng ta cũng có quyền được sống cuộc sống của mình, xây dựng nên thế giới thuộc về chính mình. Ấy nhưng, điều đó cần đến nỗ lực và sự kiên cường của bạn. Chỉ khi bắt đầu nỗ lực ngay từ giây phút này thì giây phút tiếp theo chúng ta mới không phải bước đi vất vả như vậy nữa. Nếu giây phút này vẫn chưa bắt đầu, thì giây phút tiếp theo sẽ chẳng bao giờ đến. Dù tôi không biết ngày mai sẽ xảy ra chuyện gì, nhưng tôi biết rằng hành động có thể quyết định tương lai của bạn. Người khác đối xử với bạn ra sao? Nhân tố mấu chốt quyết định nằm ở chính bạn. Cà chua nhún chính là cách gọi những nhân vật thân thiện trong cuộc sống hay trong công việc. Bọn họ đối xử với người khác lúc nào cũng phải rào trước đón sau. Cho đi mà không cần báo đáp, không tính toán thiệt hơn. Thời gian dần trôi, bọn họ dần trở thành đối tượng để mọi người làm phiền. Xung quanh tôi có rất nhiều cà chua nhún. Điển hình là Đan Đan. Đó là một cô gái nhút nhát, hướng nội. Cô ấy phải chịu không ít thiệt thòi vì tính cách ít nói của mình. Đan Đan theo nghề y tá đã được 5 năm. Trong khoa cô ấy có tổng cộng 20 nhân viên cả y tá lẫn bác sĩ. Trong đó đại đa số bác sĩ là đàn ông, còn y tá thì toàn là nữ giới. Đan Đan trực ban ngày. Mỗi ngày làm việc 8 tiếng một tuần làm việc 5 ngày. Do sự khác biệt giữa ca tối và ca sáng nên cô ấy thường tan làm vào hai mốc thời gian, hoặc là 12 giờ trưa hoặc là 6 giờ tối. Tính cách hướng nội, nên sở thích của Đan Đan cũng chỉ là vẽ tranh, chăm hoa. Sau khi tan làm, cô ấy có thói quen về nhà ăn cơm, đọc sách, lướt web, ngồi cùng người thân, thi thoảng lắm mới đi ăn uống, karaoke cùng các đồng nghiệp trong khoa. Bà chị đồng nghiệp cùng khoa với Đan Đan thì lại thích đánh mặt trược sau khi tan làm. Luôn có mấy người bạn cố định để rủ đánh cùng. Mấy ngày trước đó, một người bận việc nên không đánh được, thế nên ván bài trở thành 3-1. Một ngày nọ, bà chị làm cùng khoa rủ Đan Đan đến chơi cùng. Đan Đan ngại ngùng nói rằng không biết chơi. Bà chị kia vẫn ra sức rủ rê, không biết chơi thì chị sẽ dạy em. Hay lắm đấy. Và thế là Đan Đan đồng ý chơi cùng họ một lần. Trên thực tế, Đan Đan khá ghét đánh bài, ghét cái bầu không khí ồn ào đó. Đã thế lại còn có khói thuốc lá nồng nặc nữa. Nhưng không ngờ tình trạng này kéo dài rất lâu. Cứ mỗi lần tan làm, đồng nghiệp rủ rê đánh bài, Đan Đan trong lòng rất khó xử. Ngay cả một cô gái thường không giỏi cự tuyệt người khác như cô cũng có lần phải nói thẳng là không muốn đi. Nhưng đồng nghiệp cứ tỉ tê ngọt nhạt mãi, thành ra lần nào cũng bị kéo đi. Những lời lẽ du thuyết của đồng nghiệp, Đan Đan giờ cũng thuộc nằm lòng, đi. Bọn chị ba chân thiếu một chân. Khó chơi lắm. 2. Chỉ là giải trí cùng đồng nghiệp một lúc thôi. Đâu có đặt nặng thắng thua đâu. Coi như là giết thời gian. Chơi cùng bọn chị đi mà. Đan Đan yêu dấu. Mấy tháng trôi qua, việc bị ép đánh bài cùng đồng nghiệp đã khiến Đan Đan chịu nhiều tổn thương, mỗi lần đánh bài đều thua từ 100 tệ trở lên. Vốn dĩ lương y tá đã chẳng nhiều nhặn gì. Cứ như vậy thì ngay cả chi phí sinh hoạt cũng chẳng đủ nữa. Mấy ngày trước, đồng nghiệp lại hẹn cô lần sau đánh bài. Đang bối rối không biết làm sao, Đan Đan đành phải cầu cứu bạn mình. Khi bạn bè hỏi rằng tại sao đồng nghiệp lúc nào cũng rủ cô đánh bài mà không rủ người khác, Đan Đan đoán chừng, có lẽ họ biết tớ nhút nhát, không giỏi từ chối người khác. Đã thế lại hay mùi lòng. Nói vài câu dễ nghe là đã lung lay rồi. Họ cũng biết tớ cũng không giỏi đánh bài, nên chắc hẳn sẽ dễ ăn tiền của tớ. Đương nhiên, đánh bài còn gây ra một số ảnh hưởng tiêu cực cho cô ấy. Đáng lẽ tháng này cô ấy phải tham gia một cuộc thi viết luận về chuyên ngành hộ lý trung y. Nhưng vì bọn họ lúc nào cũng hẹn đánh bài nên cuối cùng đã lỡ mất thời gian nộp bài. Đan Đan trong lòng bất mãn, cứ tan ca là bị họ kéo đi đánh mặt trược. Khi trở về nhà đã hơn 12 giờ đêm. Tắm rửa giặt rũ xong hơn 1 giờ sáng nghĩ đến việc ngày hôm sau phải đi làm là thấy oải. Chẳng còn tâm trạng đâu để viết luận nữa. Cũng chẳng còn thời gian. Mặc dù bị ép đi đánh bài, nhưng Đan Đan cũng sợ rằng chơi mãi sẽ thành quen. Thế nên áp lực tâm lý rất lớn.
Cô nói, suốt quãng thời gian đánh bài đó, đêm nào cũng nằm mơ thấy đánh bài. Trạng thái tinh thần rất bất ổn. Bố mẹ còn tưởng rằng mình bị bệnh. Bạn bè đều khuyên cô, cậu cứ nói với họ là gần đây ở nhà có việc nên rất bận. Không thể đi được là xong. Thế nhưng, Đan Đan cảm thấy như vậy không thể giải quyết được vấn đề thực tế. Tớ biết nói vậy là có thể từ chối được người khác. Nhưng tớ thực sự ngại nói ra. Trên thực tế, chúng ta có dễ dàng bắt gặp những cô gái giống như Đan Đan. Bọn họ thiếu sự tự tin, không dám nói ra suy nghĩ thực sự của mình với người khác. Thời gian dần qua, người khác sẽ định nghĩa họ là cà chua nhũn, ai cũng có thể bóp được. Đối với những người như Đan Đan, đặc biệt là với giới công chức văn phòng ở các đô thị, vấn đề này là do trở ngại tâm lý tự thân gây ra. Những người này luôn tràn ngập sợ hãi đối với các mối quan hệ xã hội phức tạp. Họ thường lo sợ rằng nếu mở miệng từ chối người khác thì sẽ bị coi là lạc loài, không hòa nhập với mọi người. Nhìn từ góc độ tâm lý học, bởi họ vẫn chưa xây dựng cho bản thân một ý thức về giới hạn đầy đủ, kiện toàn. Ý thức giới hạn này không chỉ ở mặt sinh lý hay tâm lý, mà còn ở mặt cảm xúc. Những người có ý thức giới hạn mơ hồ thường không ý thức được những lời thỉnh cầu đã quá giới hạn của người khác, nên cho dù không hề muốn, họ cũng không thể cự tuyệt. Trên thực tế, bạn muốn người khác sẽ đối xử với bạn một cách lịch sự, tôn trọng thì đầu tiên bạn phải nói rõ cho người khác biết những nguyên tắc, giới hạn và phương thức đối nhân xử thế của bạn, để họ có sẵn một sự đánh giá tâm lý đối với bạn. Có thể nói, nhân tố mấu chốt quyết định người khác sẽ đối xử với bạn ra sao thực ra nằm ở chính bạn. Vì lẽ đó, chúng ta phải trở thành người có những giới hạn rõ ràng, nắm bắt rõ quyền lợi và nghĩa vụ của mình. Khi những giới hạn đó bị xâm phạm, chúng ta cần phải có biện pháp kiên quyết bảo vệ chính mình. Hãy coi cuộc sống hay môi trường làm việc giống như giang hồ vậy. Chúng ta thường có câu giang hồ hiểm ác, thế nên phải biết cách để bảo vệ bản thân, tuyệt đối không để mình trở thành cà chua nhũn. Chỉ khi ngẩng đầu nhìn lên, chúng ta mới nhìn thấy cả một bầu trời sao. Chỉ có hành động, chúng ta mới theo đuổi được ước mơ tươi đẹp của mình. Chỉ khi không ngừng bồi đắp nội tâm, chúng ta mới học được cách từ chối, từ đó vượt lên chính mình. Nếu giây phút này còn chưa bắt đầu, giây tiếp theo sẽ không bao giờ đến. Có rất nhiều người luôn muốn để công việc trước mắt sang hôm sau mới làm, cho rằng ngày mai nỗ lực hơn một chút là được. Hoặc sẽ liệt ra một số kế hoạch, cho rằng những kế hoạch này không phù hợp với bản thân. Còn có những người thường xuyên nói những câu cửa miệng như mệt quá, bận quá, nói rằng ngày mai sẽ cố gắng hơn. Bạn có những suy nghĩ như vậy, chứng tỏ bạn đã từ bỏ nỗ lực. Nỗ lực luôn đòi hỏi chúng ta bắt tay vào làm. Ngay cả việc bắt tay làm ngay mà bạn cũng không làm được. Vậy thì nỗ lực sao đây? Nếu nói rằng bận, không có thời gian, vậy thời gian đâu ra để bạn đọc tiểu thuyết trên mạng, thời gian đâu ra để chat chít, thời gian đâu ra để lướt web mua sắm? Có kế hoạch mà không hành động, chỉ khiến bạn càng trở nên lười biếng, càng trở nên không có động lực, thậm chí còn hủy hoại bản thân. Hậu quả của việc không hành động rất nghiêm trọng. Đầu tiên nó là sự chần chừ, tiếp đến sẽ trở thành một áp lực vô hình đối với bạn, thậm chí là cưỡng ép bạn, khống chế bạn, khiến cho bạn cảm thấy cuộc sống thật vô vọng, làm tiêu tan ý chí phấn đấu của bạn, đập vụn mọi niềm tin của bạn. Tosasa là biên tập viên rất xuất sắc của một tạp chí nọ. Lịch trình công việc mỗi ngày cô ấy nộp cho sếp lúc nào cũng kín mít. Nhưng xưa nay cô ấy chưa từng trì hoãn công việc. Cấp trên rất coi trọng cô. Không chỉ vậy, mỗi giờ tan làm, Tosasa còn chăm chỉ học thêm, tham gia lớp bổ túc buổi tối. Khẩu hiệu của cô là rèn luyện bản thân, thực hiện giá trị. Không chỉ chú tâm vào công việc, Tosasa còn quan tâm đến sức khỏe và nhan sắc của bản thân. Cô tham gia vào lớp yoga và rất chịu khó rèn luyện thể thao. Cô cho rằng sức hút của phụ nữ không chỉ là tài hoa trong công việc, mà còn phải nhỏ nhẹ và xinh đẹp. Thế nhưng đại đa số những nhân viên nơi công sở về cơ bản đều chung một trạng thái như Trần Tư Tư. Trần Tư Tư và Tosasa là bạn cùng học đại học, cùng là biên tập viên trong tạp chí. Khẩu hiệu của Trần Tư Tư là không trở thành người ưu tú nhất, nhưng phải cảm thấy thoải mái nhất. Thế nên mọi người đều đặt cho cô biệt danh nữ hoàng trì hoãn. Cho đến giờ này, cô ấy không chỉ sống một cách thoải mái thái quá, mà còn có chút lười biếng. Thường ăn mặc rất lôi thôi,
nhưng lại tự xưng rằng đó là phong cách lười biếng bắt nguồn từ Nhật, Hàn. Kỳ thực chỉ là cô ấy lười giặt quần áo. Ngày nào cũng đến muộn, cho dù công ty trừ lương cô ấy cũng không thể đến đúng giờ. Không hề có cuộc sống riêng. Hễ về đến nhà, việc đầu tiên là mở máy tính, click vào game, sau đó hoàn toàn chìm đắm trong trạng thái chân không, dung hòa làm một với không khí. Đương nhiên, cô ấy là một hàng xóm hết sức yên tĩnh. 3 năm sau, Tosasa đã là trưởng phòng của một công ty nước ngoài. Mỗi ngày cô vẫn không hề giảm bớt yêu cầu đối với bản thân. Ngày nào Tosasa cũng bận rộn làm việc, nhưng cô vô cùng thích thú với cảm giác bận rộn đó. Ngoài việc hoàn thành một lượng lớn công việc mỗi ngày, cô vẫn kiên trì đi tập thể thao, làm đẹp, yoga. Còn sau 3 năm, Trần Tư Tư vẫn ngày ngày gửi CV xin việc trên mạng. Cô ấy thấy năm nay xin việc cực kỳ khó, bèn tặc lưỡi leo lên giường đi ngủ. Kết quả là ngủ một mạch chẳng biết trời đất. Mãi cho đến khi tiền trong thẻ tín dụng hết sạch, cô ấy mới bắt đầu hoảng loạn. Thật bất ngờ khi chỉ trong 3 năm, hai người từ cùng một vạch xuất phát lại có sự khác biệt lớn đến vậy. Tất cả những điều này khiến Trần Tư Tư không thể trở tay. Nhìn Tosasa chiếm trệ ở trên đỉnh của kim tự tháp, chỉ biết ngưỡng mộ và đố kỵ. Ngoài điều đó ra, cô ấy thậm chí còn không buồn nghĩ xem mình vì đâu mà thất bại. Bạn thân mến, trạng thái của bạn có giống với Trần Tư Tư không? Phải chăng bạn cũng đang hô hào chủ nghĩa lười biếng như vậy? Đừng ngốc nữa, hãy tỉnh lại đi. Giống như Trần Tư Tư trong câu chuyện trên, tất cả những người thích trì hoãn đều có lý do mình sẽ nỗ lực trong giây tiếp theo. Kỳ thực, trong sự thôi miên lặp đi lặp lại như vậy, thói quen trì hoãn hết lần này đến lần khác tái diễn. Hãy suy nghĩ về Tosasa và Trần Tư Tư. Bạn có muốn đạt đến đỉnh của kim tự tháp, trở thành một nhà lãnh đạo, hay là sau vài năm làm một công việc rồi vẫn phải đi gửi CV ở khắp nơi? Tôi tin rằng mọi người đều có câu trả lời riêng của mình. Người ta nói rằng công việc vốn vô cùng linh hoạt, giống như dây chun vậy. Nếu trao cho nó thật nhiều thứ, sức mạnh càng lớn thì nó càng bắn đi xa hơn và mang lại cho bạn nhiều điều hơn. Chỉ khi làm việc chăm chỉ từ giây phút này chúng ta mới bước đi bớt vất vả hơn trong giây tiếp theo. Nếu giây phút này còn chưa bắt đầu, giây tiếp theo sẽ không bao giờ đến. Mặc dù tôi không biết điều gì sẽ xảy ra vào ngày mai, nhưng tôi biết hành động có thể xác định tương lai của bạn. Lên hết con dốc là đỉnh núi nơi những nỗ lực của bạn tựu thành. Thành công của người khác không phải dễ dàng nằm trong tầm tay. Khi nhìn thấy thành tựu của người khác, bạn phải suy nghĩ xem họ đã phải nếm trải bao nhiêu vất vả, khổ sở mới có được ngày hôm nay. Sở dĩ bạn vẫn chưa gặt hái được thành công trong việc học tập hay thành tựu trong nghề nghiệp là bởi bạn chưa trải đủ những khó khăn, vất vả. Một lần đi karaoke với bạn bè, khi vào toilet tôi bỗng thấy một người đàn ông chừng 30 tuổi đang ngồi trên sàn nhà khóc lóc và nói quá mệt mỏi rồi. Tôi không biết anh ta đang đối mặt với điều gì mà phải mượn rượu để giải sầu đến như vậy. Nhưng cảnh tượng như của anh ta, tôi thường xuyên nhìn thấy trên TV hoặc trong phim truyền hình. Chắc không có gì khác ngoài vấn đề gia đình hay vấn đề sự nghiệp. Trở về nhà, tôi cứ nghĩ mãi về cảnh tượng đó. Đôi khi, chẳng phải tôi cũng giống vậy hay sao? Chỉ vì áp lực nặng nề mà gục ngã, chẳng thể thở ra hơi, thậm chí cảm thấy cuộc sống quá vô vọng, sống tiếp chẳng còn ý nghĩa gì. Trong thực tế, cho dù là ai cũng đều trải qua cảm giác này. Tại thời điểm đó, chúng ta chỉ có thể động viên bản thân, con đường gập ghềnh là đúng rồi. Điều đó chứng tỏ mình đang leo lên dốc. Bởi đang leo lên dốc, cho nên mới phải trải qua những nỗi vất vả, khổ sở đó. Bởi vì đang leo lên dốc, thế nên phải kiên trì. Cuộc sống cũng giống như đào vàng vậy. Có lẽ ban đầu chúng ta sẽ không thể tìm thấy vị trí cụ thể. Chắc chắn sẽ lãng phí một chút thời gian. Nhưng khi bạn đào được vàng, mọi tâm sức mà bạn bỏ ra trước đó đều trở nên đáng giá. Xem chương trình truyền hình Việc đến Việc đi, tôi biết rằng Lưu Đồng là người hết sức thông minh và có một khả năng ngôn ngữ sắc bén. Sau đó, qua Baidu, tôi tìm hiểu một số câu chuyện và thành tựu của anh. Thì ra, con đường đi từ phía sau màn bạc đến sân khấu đầy ánh hào quang quả thực không hề bằng phẳng, dễ dàng. Lưu Đồng chắc chắn là một người làm việc chăm chỉ, nỗ lực. Lúc đầu,
Anh là một phóng viên tác nghiệp hiện trường, phải xuất hiện trước ống kính, còn phải phụ trách chuyên đề. Nhiệm vụ mỗi ngày là suy nghĩ các ý tưởng câu khách khác nhau, đem đến sự giải trí cho khán giả. Làm việc xong anh cũng không hề nhàn rỗi, phải đến một quán cà phê internet và chìm đắm trong những diễn đàn khác nhau. Nhìn thấy anh trên truyền hình, người thân ở quê cho rằng anh phải kiếm được nhiều tiền, nếu không sao toàn được xuất hiện trên TV. Theo lời kể sau này của anh, vào thời điểm đó, có người đồn rằng mức lương của anh tới hơn 1 triệu tệ một năm. Trong thực tế, vào thời điểm đó, lương của anh là 900 tệ một tháng, tức 12.000 tệ một năm. Có Tết Lưu Đồng còn chẳng dám về quê, bởi nhiều họ hàng đang chờ anh ấy lì xì cho con cái họ, trong khi túi của anh chỉ còn lại 100 tệ và còn nợ đồng nghiệp hơn 1.000 tệ. Anh ấy thường nghĩ mình phải làm gì để lương cao hơn một chút đây. Anh nghĩ đến việc thi nghiên cứu sinh. Sau nhiều tháng ôn tập, cuối cùng một lần nữa anh lại trở về giảng đường để thay đổi vận mệnh của mình. Thật đáng tiếc, anh thiếu một điểm tiếng Anh, do đó bị đánh trượt. Sau đó, Lưu Đồng bắt đầu gửi CV của mình đi khắp nơi và tìm thấy một công việc trong giới truyền thông. 1 năm ở đài truyền hình Hồ Nam đã giúp anh tích lũy được kha khá kinh nghiệm. Vì vậy anh đã thể hiện rất tốt trong cuộc phỏng vấn. Người phỏng vấn nói rằng mức lương dành cho anh sẽ không nhiều nhặn gì. Lưu Đồng tính toán nhanh trong đầu, chi phí sinh hoạt ở Bắc Kinh tương đối cao, gấp 2-3 lần so với Trường Sa. Nếu họ không thể trả lương cao, vậy thì 2.000 tệ, thậm chí 1.800 tệ cũng tạm ổn rồi. Nếu thực sự không thể được mức đó thì 1.500 tệ vậy. Dù sao thuê một tầng hầm cũng chỉ cần khoảng 600 tệ. Như vậy vẫn còn dư ra đôi chút. Lương khởi điểm là 6.000 tệ, sau đó tăng theo hiệu suất công việc của anh. Lưu Đồng không tin vào tai mình. 6.000 nhân dân tệ, gấp tới mấy lần mức lương trước kia của mình. Anh nghĩ rằng 6.000 một tháng, mỗi ngày là 200 tệ. Nếu đi làm ngay vào buổi chiều hôm đó, anh có thể lập tức kiếm được 200 tệ. Tôi có thể vào làm ngay ngày hôm nay không? Lưu Đồng hỏi thử. Không ngờ người phỏng vấn đồng ý. Công việc đầu tiên của anh là viết truyện cười cho một chương trình giải trí. Ngay sau khi viết xong, anh sẽ đọc thử cho các đồng nghiệp nghe. Tới khi nào đồng nghiệp của anh cười mới thôi. Nếu họ không cười, anh sẽ tiếp tục viết đến quên ăn quên ngủ. Dần dần, lãnh đạo của công ty bắt đầu chú ý đến anh vì anh viết thực sự giỏi. Khi nghĩ rằng vận của mình đang lên thì bỗng dưng chương trình bị loại bỏ do các vấn đề liên quan tới hoạt động, và thu nhập của anh bị giảm đi rất nhiều. Kỳ thực, những việc như thế rất phổ biến. Cho dù bạn là cá nhân tài năng, nhưng số phận của bạn luôn liên quan mật thiết với lợi ích chung của nơi mà bạn đang làm. Khi đó vẫn còn trẻ trung và đầy nhiệt huyết, Lưu Đồng bèn nhận lời tham gia một chương trình khác. Sự xuất hiện của anh đã khiến nhiều người nghi ngờ. Anh cảm thấy rất ấm ức. Dù thế nào đi nữa, anh vẫn ở trong ngành công nghiệp truyền hình vài năm rồi. Thành tựu trong công việc cũng rất rõ ràng. Cớ sao mọi người lại nghi ngờ? Để chứng minh giá trị của mình, Lưu Đồng quyết định bình tâm trở lại, dốc toàn tâm toàn sức cống hiến hết mình cho công việc. Trong năm sau đó, Lưu Đồng thường choàng tỉnh lúc nửa đêm. Anh mơ thấy bị lãnh đạo đuổi việc. 1 năm sau, không ai còn nghi ngờ Lưu Đồng. Anh ấy không chỉ đóng góp rất nhiều cho chương trình mà còn viết 3 cuốn sách. Sau đó, anh vẫn quyết định rời đi và quay trở lại công ty truyền thông cũ. Một mặt, anh nghĩ mình nên có thêm không gian để phát triển. Mặt khác, anh đã giành được sự công nhận của công ty truyền thông kia và họ liên tục đưa ra lời mời. Đến nay, anh đã trở thành một nhân vật nổi tiếng trong giới truyền thông, hoàn toàn đủ sức gánh vác trọng trách trong công ty. Nếu bạn cũng giống Lưu Đồng, bị người khác nghi ngờ, thậm chí cảm thấy vô vọng với cuộc sống, hãy dùng câu nói sau để cổ vũ bản thân. Đường đi gập ghềnh là đúng rồi, chứng tỏ bạn đang leo lên dốc. Lên hết con dốc là đỉnh núi nơi những nỗ lực của bạn tựu thành. Bạn còn có thể làm gì ngoài nỗ lực ra? Cách đây không lâu khi dọn dẹp phòng, tôi muốn vứt bỏ những đồ đạc không còn cần đến nữa, hoặc đã cũ rồi cho gọn gàng. Tình cờ tôi tìm thấy một cuốn sổ nhật ký có khóa bên ngoài. Ổ khóa đã rỉ sét không mở được. Ngoài bìa in hình tranh phong cảnh, lật dở trang đầu tiên. Trên đó viết rằng cuộc đời tôi sắp sửa bắt đầu. Nét chữ nguệch ngoạc lem nhem,
nội dung cực kỳ trẻ con. Thế nhưng tôi vẫn bất giác mỉm cười. Cười hoài cười mãi mới dần dần thấm thía và cảm khái. Thời gian trôi qua quá nhanh. Phía dưới mỗi một trang nhật ký, tôi thường trích dẫn danh ngôn của người nổi tiếng hoặc viết một câu gì đó để cổ vũ chính mình. Trong đó nhiều nhất là: tôi có một ước mơ, lớn lên sẽ trở thành nhà văn. Tôi có một ước mơ, lớn lên sẽ trở thành nhà khoa học. Tôi có một ước mơ, trở thành một người thành công. Điều tôi không hiểu thấu, đó là tại sao tôi lại tham lam đến vậy, lại mơ ước nhiều đến thế. Điều càng khiến tôi không thể hiểu nổi đó là ước mơ trong những năm tháng đó thật rẻ biết bao. Được thôi, bởi khi đó tôi vẫn còn nhỏ. Thế nhưng liên quan đến việc thực hiện ước mơ, đáp án chỉ có mình tôi biết mà thôi. Khi học đại học, trong lớp tôi có một cô bạn vô cùng chăm chỉ, ngày nào cũng ở lì trên thư viện. Khi bạn vừa ngủ dậy thì cô ấy đã ra khỏi ký túc xá. Khi ký túc xá sắp đóng cổng tắt đèn, cô ấy mới trở về. Kết quả sau mỗi kỳ thi càng khiến cho người khác trợn tròn mắt. Khi mọi người chỉ cần đạt được 60 điểm là đã sướng âm ỉ trong lòng, thì cô ấy gần như lúc nào cũng đạt điểm tuyệt đối. Nhìn cô ấy, bạn sẽ cảm thấy vô cùng hổ thẹn. Chỉ muốn túm lấy vai của cô ấy rồi lắc lấy lắc để: chị à, làm ơn hãy cho tụi em dũng khí để tiếp tục sống. Có một lần tôi hỏi cô ấy, tại sao cậu lại chăm chỉ đến vậy? Cô ấy ngẫm nghĩ rồi nói, nỗ lực một chút là có thể thay đổi cuộc sống. Tớ chẳng biết sẽ thay đổi thế nào, nhưng cứ nỗ lực là sẽ thay đổi thôi. Còn nữa, tớ không biết là ngoài nỗ lực ra thì mình còn có thể làm gì khác nữa. Khi nói ra những điều này, vẻ mặt cô ấy có chút thẫn thờ. Đúng vậy, nếu bạn không có nền tảng gia đình tốt thì ngoài nỗ lực ra bạn còn có thể làm gì? Nếu muốn trở thành người luôn xếp đầu khoa bảng thành tích xuất sắc thì ngoài việc nỗ lực đèn sách ra, bạn còn có thể làm được gì đây? Khi mới đến Bắc Kinh để làm việc, tôi may mắn được gặp một người thầy tốt. Cô ấy luôn kiên nhẫn chỉ dạy cho tôi từng chút một. Có một lần, anh trai của cô giáo phải làm một tài liệu quảng cáo, bảo tôi thử sức một chút xem sao. Thế là tôi nhận làm một cái. Khi đưa cho họ xem, họ đều nói rằng tôi thích hợp làm ngành này. Những điều tôi viết ra đều rất sắc bén, có tư duy quảng cáo. Vì thế tôi đã vui mừng rất lâu. Nhưng thực ra sau khi làm việc một thời gian, tôi mới phát hiện ra còn xa mình mới đạt đến trình độ như mình hằng tưởng tượng. Bất luận là từ khả năng nhìn nhận, năng lực chuyên ngành hay là kỹ năng kiến thức. May thay, đây là thời đại cá lớn nuốt cá bé. Anh giỏi anh được lên, không giỏi thì buộc phải xuống. Tôi bị bắt ép phải tiến lên phía trước, buộc phải đọc những cuốn sách mà trước kia lười chẳng buồn xem. Nhẫn nại thỉnh giáo những người có kinh nghiệm, còn tìm hiểu không ít bảng xếp hạng của những cuốn sách bestseller. Chỉ có như vậy tôi mới cảm nhận được rằng mình đang dần dần trưởng thành, mặc dù chậm nhưng rất vững vàng. Có lẽ thực tế có đôi chút tàn nhẫn, nhưng đây là thế giới thực tại. Chỉ khi làm việc chăm chỉ, cuộc sống mới xuất hiện những khả năng khác. Đạo lý này mọi người đều biết. Khi cảm xúc dâng trào mãnh liệt, chúng ta thường âm thầm hạ quyết tâm. Nhưng đến hôm sau tỉnh lại, những lời lẽ hào hùng, đao to búa lớn của ngày hôm qua tan biến như gió thoảng mây bay. Các bạn thân mến, chúng ta đã không còn là những đứa nhóc hay khoe khoang nữa rồi. Không còn ở độ tuổi mà điều gì cũng phải nghe theo lời hoặc làm theo sự sắp đặt của cha mẹ nữa rồi. Vì vậy xin đừng ngồi trước máy tính cả ngày, mở blog đăng những dòng trạng thái với những lời vô nghĩa nữa. Thậm chí nếu bạn khoác lác rằng Song Joong kia là chồng của bạn, anh ta cũng sẽ không chờ đợi bạn tan làm để tặng cho bạn một cái ôm hay một nụ cười đâu. Ngay cả khi bạn nói rằng thế giới này là của bạn, nhưng đến khi trở về nhà, bạn vẫn sẽ phải úp mì ăn liền mà thôi. Hãy tỉnh ngộ đi. Thế giới lớn như vậy, tôi muốn đi khắp nơi để du ngoạn. Thế là ngày ngày chìm đắm trong các trang web du lịch khác nhau. Xem vé máy bay, xem lịch trình, thu thập kinh nghiệm. Nhưng khi tắt trang web đi, bạn sẽ lại tiếp tục chơi game, tán nhảm, treo chuyến du lịch kia ở ngoài miệng cho vui mà thôi. Bạn rung động hoặc cảm nắng một anh chàng nào đó, muốn tán tỉnh, hò hẹn yêu đương. Vì vậy bạn từng giờ từng phút theo dõi tất cả những mối quan hệ xã hội của anh ấy. Thậm chí nếu bạn chưa nói được chuyện gì với anh ấy, hai người chưa từng gặp nhau,
Bạn cũng có thể biết anh ấy đã làm những gì mỗi ngày, tâm trạng đang ra sao, sở thích như thế nào. Tuy nhiên, bạn chỉ luôn chìm đắm trong tình đơn phương, dừng lại mà không tiến tới. Bạn ngưỡng mộ khi một cô gái nào đó tán tỉnh nam thần của mình. Bạn ngưỡng mộ khi một cô nàng béo ục ịch sau một vài năm không gặp đã trở thành một mỹ nhân với thân hình hoàn hảo, yểu điệu thục nữ. Bạn ngưỡng mộ những ai thành công hơn bạn, có cuộc sống ổn thỏa hơn bạn. Có đôi lúc, bạn còn oán trách xã hội này bất công, cảm thán thế sự vô thường nội văn minh. Tôi chỉ có thể nói với bạn rằng, tự làm thì phải tự chịu. Chưa có lúc nào cũng nhìn nhận bề ngoài của khác và bỏ qua những nỗ lực mà họ đã từng trải qua. Khi bạn thấy kết quả học tập của người khác vô cùng nổi trội, đừng quên rằng họ đã ngày đêm đèn sách thế nào. Khi bạn thấy người khác thành công trong nghề nghiệp, đừng quên rằng họ đã lao tâm khổ tứ để giành được khách hàng, đạt được sự tín nhiệm của đồng nghiệp ra sao. Khi bạn chứng kiến cô nàng ục kịch trở thành mỹ nhân thon gọn, đừng quên rằng cô ấy đã phải trải qua quãng thời gian dài rèn luyện, đổ mồ hôi như tắm trong phòng tập. Khi bạn ngưỡng mộ nền tảng của người khác, đừng quên rằng cha mẹ họ đã nỗ lực ra sao để tạo dựng được nền tảng đó. Ngoài nỗ lực ra, chúng ta còn có thể làm gì? Còn có khả năng làm được gì? Ngoài nỗ lực ra, thì chính là nỗ lực hơn nữa mà thôi. Rơi nước mắt nỗ lực chạy về phía trước, quãng đường xa dần nở nụ cười. Trong một buổi tiệc nọ, Cà Rốt Miếng bất mãn nói với Cà Rốt Khắc Hoa rằng thân phận chúng ta đều như nhau. Tại sao sau khi dọn lên bàn ăn thì giá trị của cậu tăng gấp mấy lần cơ chứ? Thật là bất công. Cà Rốt Khắc Hoa mỉm cười trả lời, tớ bị dao cắt nhiều hơn cậu. Cà Rốt Miếng không biết nói gì hơn. Có rất nhiều người giống như Cà Rốt Miếng. Rõ ràng biết rằng người khác chịu nhiều dao hơn mình, nhưng lại suốt ngày than trách ông trời không công bằng. Thường xuyên cảm thán rằng nếu đã nỗ lực mà vẫn chẳng được báo đáp thì phải làm sao? Tiếp tục nỗ lực hay là từ bỏ đây? Thực ra, bạn đã thực sự nỗ lực hay chưa? Cho dù đã thực sự nỗ lực, liệu có bao người kiên trì được đến cuối cùng? Tỷ phú Jack Ma từng nói, đối với những người khởi nghiệp, hôm nay thực tế rất tàn khốc, ngày mai còn tàn khốc hơn. Nhưng ngày kia sẽ rất tươi đẹp. Ấy vậy đại đa số mọi người đều chết vào tối ngày mai. Họ không nhìn thấy được ánh bình minh của ngày kia. Chỉ khi tiếp tục kiên trì, chúng ta mới có thể tiếp tục chạy về phía trước, mới có thể hoàn thành sự chuyển biến giữa rơi nước mắt và mỉm cười mãn nguyện. Nhiều người trẻ vừa mới bước chân vào môi trường làm việc chưa lâu đã vội vã thay đổi công việc. Một người bạn cùng lớp của tôi chuyên việc 4, 5 lần trong 2 năm. Tôi hỏi tại sao cậu ấy lại thay đổi thường xuyên như vậy. Câu trả lời của cậu ấy không phải là than trách lương ít, nhiệm vụ nặng nề, mà chỉ vì cậu ấy cảm thấy không có tương lai, hoặc vì các đồng nghiệp không đánh giá cao thiết kế của cậu ấy. Giao tiếp với họ gặp nhiều trở ngại. Nhưng kết quả sau khi đổi việc của cậu ấy là gì? Tiền lương vẫn không thay đổi, cũng chẳng có những dấu hiệu cải thiện trong cuộc sống. Trong khi người vào công ty cùng đợt với cậu ấy đã khẳng định được bản thân sau 2 năm làm việc và hiện là giám đốc thiết kế của công ty. Có lẽ, cậu bạn cùng lớp của tôi nghĩ rằng thay đổi chỗ làm có nghĩa là một khởi đầu mới. Nhưng trên thực tế, thay đổi chỗ làm hay nghề nghiệp, bạn không nhận được nhiều trái ngọt bằng việc tiếp tục kiên trì. Vế trước giống như một chú gấu cầm gậy, vừa đi vừa ném, còn vế sau thì không ngừng tích lũy, vừa đi vừa nhét vào túi mình. Mặc dù có thể đi sẽ chậm, nhưng sẽ có được nhiều hơn. Khi hổ vồ mồi, một khi đã xác định rõ con mồi, nó sẽ không động đậy và theo dõi con mồi một cách chăm chú, không hề lơ là. Nó biết rằng chỉ cần hơi chút lơ đãng, con mồi có thể sẽ chạy thoát, đồng nghĩa với việc lại phải quan sát, đuổi bắt và điều chỉnh với một con mồi khác. Có nghĩa là những nỗ lực trước đó sẽ hoài phí. Còn trong cuộc sống hoặc trong công việc, con người chúng ta rất khó tập trung trong một việc gì đó. Ngoài ra còn thường không có thói quen suy xét dài lâu. Trên thực tế, bất luận bạn đang làm gì, muốn làm gì, chỉ cần xác định được mục tiêu thì phải tiếp tục kiên trì đến cùng. Một thanh niên nọ quyết định rời quê hương và đến một thành phố lớn để tìm việc làm. Anh ta tốt nghiệp một trường đại học uy tín, thi đỗ bằng tiếng Anh cấp 4 đến 6 và cũng đã lên kế hoạch kinh doanh. Với những nền tảng và kinh nghiệm này, anh ta hoàn toàn có thể tìm được một công việc nhẹ nhàng và đãi ngộ cao. Nhưng thật bất ngờ,
Trong số rất nhiều lựa chọn công việc đó, anh ta đã quyết định trở thành một giáo viên dạy thay ở trường. Ngoài ra, sau giờ làm anh ta còn tận dụng thời gian để đi phát tờ rơi. Sau 1 tháng, anh ta gầy rộc đi. Người thân và bạn bè đều khuyên anh ta rằng đừng tự dày vò bản thân như vậy nữa. Tại sao không tìm lấy một công việc nhẹ nhàng mà làm? Với năng lực của cậu, sao lại tự gò bó bản thân ở một nơi như vậy? Đối mặt với sự soi mói và nghi hoặc, anh ta kiên định nói rằng khi đã lựa chọn nghề nghiệp mà mình thích, chỉ cần làm khoảng 3 năm là nhất định sẽ có thu hoạch. Làm khoảng 10 năm thì nhất định sẽ nên sự nghiệp. Những công việc khác dù tốt đến mấy, đối với tôi mà nói, cũng chỉ là được trả lương cao hơn chút. Cuộc sống không phải lo nghĩ nhiều. Còn với công việc này, mặc dù lúc mới đầu hơi vất vả một chút, nhưng lại là sự nghiệp mà tôi có thể phấn đấu suốt cả cuộc đời. Sau 10 năm nữa, khi tôi tích lũy được đầy đủ mọi thứ, kiếm tiền sẽ không còn là vấn đề. Vài năm trôi qua thật nhanh, những lời anh ta nói cũng dần được chứng minh. Sau khi bước vào ngôi trường kia không lâu, tư duy giảng dạy và cách thức giao tiếp với sinh viên hết sức độc đáo đã giúp anh ta nhận được sự chú ý của lãnh đạo. Sau đó, ngày càng nhiều bậc phụ huynh đều bảo con em mình chọn tiết học của anh ta. Không lâu sau, lãnh đạo gọi cho anh ta đến phòng làm việc và trò chuyện một hồi. Không nói thì không sao, nhưng vừa nói chuyện là anh ta đã làm cho lãnh đạo không khỏi ngạc nhiên. Không ngờ rằng, từ phân tích nhóm khách hàng của trường học, cho đến phương pháp giảng bài, rồi lại đến theo dõi phục vụ đều có những phương pháp rất hệ thống và thiết thực. Điều quan trọng nhất là sau một khoảng thời gian dạy thay ngắn ngủi, anh ta đã tích lũy được một lượng lớn những kinh nghiệm liên quan. Sau lần trò chuyện này, anh ta bỗng trở thành trợ thủ đắc lực của lãnh đạo. Ngôi trường cũng nhanh chóng phát triển. Chỉ sau vài năm, anh ta đã trở thành một nhân vật có tiếng trong ngành giáo dục. Thậm chí có không ít các bậc phụ huynh hâm mộ, muốn con cái mình học tập theo lý luận của anh ta. 10 năm trôi qua, anh ta quả thực đã hiện thực hóa con đường dự tính năm xưa. Cùng với danh vọng ngày càng cao, anh ta quyết định sẽ sáng lập ngôi trường của riêng mình. Nếu có thể ước định, tin tưởng điều gì đó và hành động một cách thiết thực, chúng ta có thể hoàn thành được điều đó với tâm thái tích cực. Sẽ chẳng có bất cứ ai hoặc bất cứ điều gì có thể mang thành công dâng đến cho bạn. Muốn đạt được thành công, chúng ta đầu tiên phải có tâm thái khát vọng thành công. Tiếp đến là quyết tâm hành động. Cuối cùng là không sợ khổ, sợ khó, sợ mệt. Không thể thiếu một trong 3 điều này. Chúng ta có thể thấy đại đa số mọi người đều không hài lòng với cuộc sống của bản thân, nhưng trái tim họ lại thiếu mất một tấm bản đồ quy hoạch cho tương lai. Bọn họ mang theo tâm trạng bất mãn, cả ngày chỉ biết oán than, còn thường xuyên cập nhật trạng thái năng lượng tiêu cực của bản thân trên mạng xã hội và các phương tiện truyền thông. Thế nhưng đối với việc bản thân thực sự mong muốn điều gì, bọn họ lại không hề có một mục tiêu rõ ràng. Apple là một biên tập viên. Ước mơ của cô là trở thành một nhà văn. Điều đáng tiếc là khoảng cách giữa hai công việc này quả thực quá xa. Để nỗ lực vươn tới ước mơ của mình, cô đã rất nhẫn nại chờ đợi cơ hội tới. Có một lần, công ty sắp xếp để cô phụ trách bàn thảo hợp đồng với một tác giả nọ. Cô phấn khích tới nỗi cả đêm không ngủ được. Sáng sớm ngày hôm sau, cô chuẩn bị sẵn tất cả những tài liệu cần thiết cùng hợp đồng. Đến điểm hẹn từ rất sớm. Rất nhanh sau đó, 1 tiếng đồng hồ trôi qua, 2 tiếng đồng hồ trôi qua, thoát cái đã qua cả một buổi sáng. Cô ấy mới nhận được tin nhắn của tác giả: "Xin lỗi, tôi bận tới tận sáng sớm ngày hôm nay, không thể đến được. Hẹn gặp lần sau." Vị tác giả nọ vốn nổi tiếng là khó tính. Cô sớm đã chuẩn bị sẵn tâm lý. Thế nên cô cũng nhắn lại một cách thoải mái và hẹn trước thời gian cùng địa điểm lần sau. Đoạn cuối tin nhắn, cô còn chêm thêm một câu: "Những món đồ uống matcha của tiệm đó rất ngon đấy ạ." Apple vốn là một biên tập viên khá kỹ tính. Cô đã tìm hiểu sở thích của tác giả. Không biết là vì món đồ uống matcha, hay là do thái độ lịch sự và nhẫn nại của cô mà lần sau đó tác giả đã xuất hiện. Đương nhiên, để ký được hợp đồng không phải là chuyện dễ dàng. Cần biết rằng những cuốn sách do tác giả này viết luôn bán rất chạy. Có không ít nhà xuất bản và công ty xuất bản khác còn đang tranh nhau hợp tác. Tất cả những điều này, Apple đều hiểu rất rõ. Vì thế, bất luận là tác giả đặt ra vấn đề khó đến đâu,
cô đều nhất nhất làm theo. Người ngoài chứng kiến đều xót xa tặc lưỡi, nếu là người bình thường thì đúng là khó mà hầu hạ nổi lão phù thủy kia. Apple chỉ cười hì hì, bảo rằng cũng tạm tạm thôi. Trải qua gần 1 tháng giày vò tinh thần, Apple đã ký được hợp đồng độc quyền với vị tác giả. Quá trình hợp tác rất thuận lợi. Từ đó Apple cũng dần dần trở thành bạn bè với tác giả. Trong quá trình tiếp xúc, cô học được không ít kinh nghiệm liên quan đến nghề viết lách. Nhiều năm sau, Apple cũng trở thành một tác giả. Thầy giáo của cô cũng chính là vị tác giả đã dạy vờ cô năm nào. Nếu bạn là Apple, khi đối mặt với một vị khách hàng không tuân thủ lời hẹn, lại thường xuyên làm khó dễ mình, bạn sẽ xử trí như thế nào? Kỳ thực, bất luận là để lôi kéo khách hàng hay muốn lập nên sự nghiệp, chúng ta đều phải nắm bắt từng cơ hội dù là nhỏ nhất. Có lẽ người khác sẽ cảm thấy rằng nó chẳng đáng giá rồi tùy tiện vứt bỏ. Nhưng chính những điều nhỏ nhặt đổ sẽ là những viên đá tảng lót đường cho sự nghiệp của bạn. Đứng dậy từ thất bại như phượng hoàng hồi sinh từ biển lửa. Tại sao lúc nào tôi cũng gặp loại người khốn nạn đó chứ? Tại sao mọi khó khăn đều tìm đến tôi? Ông trời thật bất công. Kiếp trước tôi đã tạo nên nghiệp chướng gì mà bây giờ ông trời lại dằn vặt tôi như vậy? Những lời này nghe quen thuộc quá. Phải không bạn của tôi? Những người xung quanh, cả bạn nữa, hẳn cũng thường xuyên nói vậy. Gặp phải điều gì không thuận lợi hay đối diện với thất bại, bạn sẽ than thở với cuộc đời, hoặc nghi ngờ cuộc sống. Còn nhớ hồi đi học, chúng tôi từng học qua bài văn Mạnh Tử, Cáo Tử Hạ. Trong đó có một đoạn viết rằng, khi trời giao sứ mạng trọng đại cho những người ấy, nhất định trước hết phải làm cho ý chí của họ được tôi rèn, làm cho gân cốt họ nhọc mệt, làm cho thân xác họ đói khát, làm cho họ chịu nỗi khổ sở nghèo túng. Trên hành trình cuộc đời, chúng ta mỗi người đều gặp nhiều trải nghiệm khác nhau. Những điều đó sẽ giúp chúng ta trưởng thành hơn, đưa chúng ta đến với con đường mà nếu muốn thành công, chúng ta buộc phải đi qua. Cách đây không lâu, xem chương trình nhà diễn thuyết siêu cấp, trong đó tôi đặc biệt có ấn tượng sâu sắc với thí sinh Lưu Viên Viên. Ví dụ như phần trình bày Quý tử con nhà nghèo, ngoài việc khiến khán giả chìm đắm trong cảm xúc ra, còn mang tới cho toàn khán phòng một nguồn năng lượng vô cùng tích cực. Đa số mọi người không xuất thân từ danh gia vọng tộc. Chúng ta đều phải dựa vào chính mình. Vì thế bạn phải tin tưởng rằng vận mệnh mang đến cho bạn một khởi điểm thấp hơn người khác là muốn bạn dùng cả cuộc đời mình để viết nên một câu chuyện phấn đấu khi đã bị dồn đến ngõ cụt. Câu chuyện này liên quan đến sự tự chủ, liên quan đến mơ ước, liên quan đến dũng khí, liên quan đến sự kiên nhẫn. Nó không phải câu chuyện cổ tích nước đến chân mới nhảy. Nó vốn đượm buồn khổ của nhân gian. Câu chuyện này kể về những ai có chí lớn thì tất làm nên sự nghiệp. Qua sông đốt thuyền để không còn đường về. Liều chết với địch. Ông trời sẽ không phụ lòng kẻ có tâm. Nằm gai nếm mật. 3.000 giáp sĩ nước Việt đánh bại quân Ngô. Lưu Viên mặc dù xuất thân nghèo mọn, không có nền tảng tốt, không có ai để nhờ và dựa dẫm, nhưng cô lại có dũng khí phượng hoàng hồi sinh từ tro tàn. Cô ấy nói rất đúng. Vận mệnh đem đến cho bạn thất bại chính là muốn bạn chứng minh cái gọi là phản kích khi bị dồn đến đường cùng. Ban Giác nói rằng, thất bại và bất hạnh là hố sâu không đáy đối với những kẻ yếu hèn, nhưng lại là những bậc thang dẫn lối của thiên tài. Cuộc sống có rất nhiều việc không phải lúc nào chúng ta cũng có thể dự liệu được, cũng không thể gánh vác được. Song đối với những bất hạnh và thất bại đó, chúng ta cũng không cần bi quan. Hơn nữa còn phải nỗ lực để làm, giữ cho tâm trí của mình thản nhiên sau khi đã cho đi tất cả. Bởi lẽ kết quả là cái bên ngoài, còn tiếp nhận thế nào lại là cách của chúng ta. Giả dụ cuộc sống chỉ mang tới cho chúng ta thất bại hết lần này đến lần khác, sự dày vò hết lần này đến lần khác, vậy có nghĩa là vận mệnh đã tước đoạt quyền đạt được thành công của chúng ta. Nhưng sẽ không thể tước đoạt được quyền có được một tinh thần lạc quan hướng về phía trước, sự cầu tiến của chúng ta. Năm 1976, thành phố Enron, bang Pennsylvania của nước Mỹ là nơi sinh ra của một đứa bé tật nguyền. Người cha là một thợ xây nhập cư từ Ireland và người mẹ là một người bán hàng. Khi được sinh ra, cẳng chân cô bé không có xương trụ nên hoàn toàn mất khả năng đi lại. Vào ngày sinh nhật đầu tiên của mình, phần cẳng chân phía dưới đầu gối của cô đã bị cắt bỏ. Khi dần dần trưởng thành, cô bắt đầu ý thức được rằng mình là một đứa trẻ tàn tật. Mẹ nói với cô rằng
Con à, con sinh ra là để trải nghiệm những điều không tầm thường. Đau buồn sẽ chẳng có ích gì. Con phải biến nước mắt thành kim cương. Cô bé ghi nhớ câu nói này của mẹ, tự mình xóa bỏ hết những màn mây mù tăm tối trong tâm trí. Dần dần trở nên vui vẻ hoạt bát hơn. Tinh thần tràn đầy niềm tin đối mặt với những mạo hiểm và thử thách. Cha mẹ cô không thể mang lại cho cô nền tảng giáo dục tốt nhất, không thể lúc nào cũng giúp cô tránh được sự tổn thương từ thế giới bên ngoài. Cha mẹ cô cũng không hề nuông chiều nhằm bù đắp cho cô, mà chỉ dạy dỗ cô và cho cô đến trường như những đứa trẻ khác. Cùng với sự phát triển của cơ thể, bên chân tàn tật của cô phải tiếp nhận tổng cộng 5 lần phẫu thuật hiệu chỉnh. Do mái tóc của cô có màu nâu, do cô chạy chậm, mọi người thường dùng ánh mắt kinh ngạc để nhìn cô. Các bạn học thường chế giễu cô. Để vứt bỏ áp lực và nỗi phiền muộn về tinh thần, cô thường ngâm mình trong bồn nước nóng, sau đó đá bóng hoặc đạp xe cùng hai đứa em của mình. Để tăng cường thể lực, mỗi chủ nhật sau khi tỉnh dậy, cô đều thực hiện 104 động tác thể dục để thức tỉnh tinh thần. Thời đi học, cô không có tiền trả học phí. Nghe nói bên Bộ Quốc phòng có một học bổng dành cho khoa quan hệ quốc tế của trường đại học Georgetown. Cô mạnh dạn báo danh. Kết quả là với thành tích vượt trội, cô đã đạt được mong ước của mình. Ngoài ra, cô còn kết thân với một thầy giáo điền kinh xuất sắc. Câu đầu tiên mà thầy nói với cô là, "Ồ, một cô bé thật mạnh mẽ." Câu nói này đã mang tới sự khích lệ rất lớn đối với cô, làm cho cô cảm thấy trước mắt mình tươi sáng hơn. Từ đó, cô theo người thầy lương thiện ấy để luyện tập chạy bộ và nhảy xa. Có một lần, cô tham gia cuộc thi chạy điền kinh 100 mét ở trường. Chạy được một nửa, cẳng chân giả của cô đột nhiên rơi xuống đường chạy. Tất cả mọi người đều nhìn cô với ánh mắt vô cùng kinh ngạc. Cô đưa mắt nhìn thầy giáo. Thầy không hề động đậy, chỉ xua xua tay ra hiệu cho cô đeo lại chân giả và chạy tiếp. Sau đó thầy giáo nói với cô rằng cuộc đời cũng giống một cuộc đua. Dừng lại thì chỉ thất bại mà thôi. Từ đó về sau, cô càng trở nên kiên cường và không bao giờ khuất phục trước khó khăn. Sau đó, lần đầu tiên tham gia cuộc thi điền kinh dành cho người khuyết tật toàn quốc, cô phá kỷ lục chạy 100 mét. Sự kiện này cũng góp phần đốt cháy khát vọng chinh chiến tại Thế vận hội dành cho người khuyết tật Paralympic Atlanta. Năm 1996, cô vừa tròn 20 tuổi. Với chiếc chân giả làm từ sợi carbon, cô đã lập được 2 kỷ lục thế giới mới trong chạy 100 mét và nhảy xa. Cần phải biết rằng cứ mỗi bước chạy, cô sẽ phải tốn sức gấp 4 lần so với người bình thường. Bỗng chốc trở thành niềm tự hào và tấm gương cho cả nước Mỹ, cũng góp phần khích lệ hàng ngàn hàng vạn người Mỹ thực hiện ước mơ của mình. Cô nhận được lời mời góp mặt ở hàng loạt sự kiện nổi tiếng, được xuất hiện trên trang bìa của những tạp chí lớn, trở thành biểu tượng của các quỹ hỗ trợ thể thao dành cho phụ nữ. Năm 1999, nhà thiết kế thời trang đình đám của Anh, Alexander McQueen mời cô làm người mẫu trình diễn. Trên sàn catwalk, chiếc chân giả bằng gỗ của cô tựa như một đôi bốt cao, khiến dáng đi của cô trở nên thanh thoát đến lạ kỳ. Mỗi bước đi đều ung dung tự tại, thần thái vô cùng khán giả ai ai cũng bội phục. Giờ đây, cô trở thành người mẫu thời trang tật nguyền nổi tiếng trên thế giới. Không chỉ vậy, cô còn vinh dự là đại sứ thương hiệu đắt giá của nhãn hiệu sản phẩm làm đẹp nổi tiếng toàn cầu L'Oreal. Người phụ nữ đó chính là Amy Mullins, một huyền thoại, là một tấm gương vượt qua bản thân. Cô từng nói, bạn chỉ thực sự tàn tật khi linh hồn bị đánh bại, chỉ cần linh hồn không bị đánh bại thì chắc chắn sẽ có hy vọng để thành công. Bạn có thể biến nước mắt thành kim cương, tạo dựng được cuộc đời rực rỡ, huy hoàng của bản thân. Cuộc đời tựa như một hành trình dài đằng đẵng. Có những con đường lớn bằng phẳng, cũng có những con đường nhỏ gập ghềnh. Có những thảm hoa rực rỡ, cũng có những khu rừng âm u, tăm tối. Khi đánh mất thứ gì đó, bạn không nên cầu xin người khác tìm lại thay bạn. Khi gục ngã, đừng nên cầu xin người khác kéo bạn dậy. Mỗi người đều sẽ gặp phải những trở ngại và thất bại. Giá trị của cuộc đời nằm ở việc kiên cường vượt qua thất bại, tự mình thoát ra khỏi trở ngại. Cho dù cuộc sống có hàng ngàn lý do để bạn khóc lóc, bạn cũng phải tìm ra hàng vạn lý do để mỉm cười. Không phải mọi nỗ lực đều đạt được kết quả, nhưng mỗi kết quả đều đòi hỏi nỗ lực. Không phải mọi nỗ lực đều sẽ đạt được kết quả,
nhưng mỗi kết quả đều đòi hỏi nỗ lực. Đây là một mệnh đề không thể đảo ngược. Pierre ơn che dưng in ra tối luật. Vương Soái nói là một người may mắn cũng được, nói là một người bất hạnh cũng đúng. Quan trọng là anh không bao giờ để tâm trí mình chìm đắm trong bất hạnh, mà luôn cố gắng giành lấy may mắn cho mình. Từ khi còn nhỏ, Vương Soái đã là một đứa trẻ có thành tích xuất sắc, mặt mũi khôi ngô trắng trẻo, hết sức đẹp trai. Trong kỳ thi tuyển sinh đại học năm đó, anh đã được nhận vào một trường cao đẳng của một thành phố lớn. Nhưng do những khó khăn của gia đình, cùng với việc mẹ anh bị tàn tật, nên Vương Soái đã kiên quyết từ bỏ cơ hội đi học đại học. Cha mẹ biết rằng họ nợ anh quá nhiều, nhưng anh chỉ mỉm cười và nói rằng chỉ cần chăm chỉ thì dù có học đại học hay không cũng chẳng quan trọng. Để giúp đỡ cho gia đình, anh chọn học một trường trung cấp. Với thành tích xuất sắc trong kỳ thi trung học, nhà trường cũng xem xét đến gia cảnh của anh, quyết định miễn học phí cho anh. Và như vậy, anh vừa ra ngoài làm công việc bán thời gian để trang trải sinh hoạt phí, vừa chăm chỉ học tập. Sau khi tốt nghiệp, Vương Soái gia nhập một công ty AUD quảng cáo và tham gia vào khâu thiết kế, in full và các công việc lặt vặt khác. Những người bạn học cùng tuổi với anh, thậm chí từng có kết quả học tập không tốt bằng anh, cũng đã có công việc ổn định. Không công tác trong cơ quan chính phủ thì cũng làm cho những công ty lớn. Cố lên, rồi sẽ có ngày sự hy sinh của mình sẽ được báo đáp. Anh động viên mình như vậy. Một ngày nọ, công ty mới tuyển dụng một nhà thiết kế tên là Lý Chiết. Anh chàng này có bằng cử nhân. Lý Chiết say mê mọi thứ trong công việc. Anh cũng nói rằng trong tương lai sẽ có một công ty thiết kế của riêng mình. Nghe những lời lẽ đao to búa lớn của Lý Chiết, Vương Soái hết sức ngưỡng mộ. Nhưng dần dần, Lý Chiết bắt đầu thể hiện sự lười biếng. Anh ta thường thoái thác công việc của mình cho Vương Soái, và anh ta cũng thích ăn bớt ăn chặn trong công việc. Một lần, do không tập trung chú ý nên Lý Chiết thiết kế sai kích thước biển quảng cáo của khách hàng, khiến công ty phải chịu tổn thất lớn. Vương Soái thầm nghĩ mình nhất định phải rút ra bài học. Không biết là Lý Chiết quá đa cảm, hay bởi Vương Soái không an ủi anh ta, nên anh ta cho rằng Vương Soái đang cười sau lưng mình. Một lần nọ, khi Vương Soái rót trà cho khách hàng, Lý Chiết bất giác tặc lưỡi lắc đầu, còn nói với khách hàng rằng anh chàng này từng là một tài năng. Còn bây giờ thì, anh ta chưa nói xong nhưng khách hàng đã ngầm hiểu ý. Vương Soái ngại ngùng rời khỏi văn phòng. Nghĩ về câu nói của Lý Chiết, anh cảm thấy thật chối tai và cũng đau lòng. Anh không nghĩ rằng rót trà là một công việc thấp hèn. Đương nhiên, một sinh viên mới tốt nghiệp đại học như Lý Chiết chưa chắc sẽ nghĩ như vậy. Không sao cả. Tất cả mọi sự hy sinh hôm nay đều xứng đáng cả. Trong những ngày tháng tiếp theo, anh tiếp tục chịu đựng những ánh mắt dè bỉu của người khác, âm thầm chăm chỉ làm việc. 2 năm trôi qua, sự khinh miệt của các đồng nghiệp không thể đánh bại được anh. Trái lại còn khiến anh điềm tĩnh hơn, cứng cỏi hơn, tựa như đại dương dung nạp những sự coi thường và chế giễu của người khác. 2 năm sau, Lý Chiết quyết định từ chức, dựa vào kinh nghiệm của riêng mình để mở một công ty quảng cáo. Thật không may, trong vòng chưa đầy nửa năm, công ty đã phải đóng cửa vì các vấn đề liên quan đến hoạt động. Khi chứng kiến các sinh viên đại học đến ứng tuyển tràn đầy tự tin và có những giấc mơ to tát của riêng mình, Vương Soái vô cùng cảm khái. Nhưng anh vẫn lặng lẽ nghiên cứu kiến thức và làm phong phú thêm kinh nghiệm của bản thân. Rất nhanh, anh cũng trở thành một nhà thiết kế có kinh nghiệm phong phú. Sau đó, anh bắt đầu học cách bàn chuyện kinh doanh. 5 năm sau, Vương Soái đủ lông đủ cánh, cũng muốn được bay lượn một lần như chim ưng. Nhưng anh vẫn không quên sự bồi dưỡng mà công ty dành cho mình. Nếu công ty cần, bất cứ lúc nào anh cũng sẽ cống hiến tâm sức của mình. Vương Soái từng đi làm thêm nhiều nơi nên đã tích lũy được kha khá kinh nghiệm quý báu. Những kinh nghiệm đó chính là nguồn vốn quý giá của công ty. Đối với mỗi người mà nói, khởi nghiệp sẽ rất vất vả. Nhưng đối với Vương Soái mà nói, điều này không mấy khó khăn. Vương Soái vừa lâm trận đã lập tức có một nguồn khách hàng ổn định, bởi anh hiểu biết sâu sắc về nhu cầu của khách hàng, đồng thời cũng hiểu được tâm lý của các nhân viên, tích cực giúp họ điều chỉnh cảm xúc. Khi nhân viên cần sự giúp đỡ, anh cũng sẽ hào phóng móc hầu bao. Nhiều năm trôi qua,
Các nhân viên không nỡ rời xa anh. Công ty cũng ngày càng phát triển. Đến hiện tại, công việc kinh doanh quảng cáo của Vương Soái đã mở rộng ra khắp thành phố. Trong một cuộc họp mặt lớp, có người hỏi Vương Soái, công việc của anh thuận lợi như vậy, có bí mật gì không? Anh khiêm tốn nói, khi xem xét vấn đề phải có tầm nhìn của một con đại bàng, cũng phải có sự tinh tế của côn trùng và phải biết cách kết hợp cả hai. Như vậy mới khiến cho mọi việc suôn sẻ được. Đây là bài học mà công việc lãnh đạo, đồng nghiệp cũng như các khách hàng đã dạy tôi. Nỗ lực là con đường ngắn nhất dẫn đến thành công cũng là công cụ tốt nhất để thực hiện ước mơ của bạn. Cho dù hiện tại bạn đang nghèo khổ, khó khăn hay nhà cao cửa rộng, tiền bạc đề huề, bạn vẫn phải làm việc chăm chỉ. Chỉ cần làm việc chăm chỉ, chắc chắn bạn sẽ đạt được thành tựu. Nếu không làm việc chăm chỉ, một ngày nào đó sự giàu có của bạn cũng sẽ tiêu tan. Thế giới này vốn là như vậy. Trời không phụ người có tâm. Cứ cho đi rồi một ngày bạn sẽ nhận lại. Giống như Jack London. Mặc dù chưa từng học trung học, ông vẫn viết 51 tác phẩm xuất sắc trong suốt cuộc đời. Bạn không thể tưởng tượng được Jack London đã trải qua thoi thơ ấu của mình như thế nào. Khi còn nhỏ, ông suốt ngày lang thang quanh vịnh San Francisco với một nhóm du đãng để trộm cắp, móc túi. Một ngày nọ, ông tình cờ bước vào một thư viện công cộng và đọc thử cuốn Robinson Crusoe. Nào ngờ cuốn tiểu thuyết đó làm ông đọc say mê. Đến bữa cơm cũng không nỡ đặt sách xuống để về nhà ăn cơm. Ngày hôm sau, ông lại chạy đến thư viện và đọc cuốn Đêm Ả Rập. Đó quả là một thế giới kỳ lạ và tuyệt vời. Từ đó trở đi, mỗi ngày ông đều đến thư viện, đọc sách tới hơn 10 tiếng đồng hồ. Từ các tác phẩm của Homer, Shakespeare, Herbert Spencer đến Marx và những người khác. Năm 19 tuổi, ông quyết định không kiếm sống bằng công việc lao động chân tay nữa, mà muốn dựa vào đầu óc để làm ăn. Ông đã mệt mỏi với cuộc sống lang thang, chán ngán chịu đựng những nắm đấm của cảnh sát, mệt mỏi vì bị lão quản đốc đường sắt bắt nạt. Để được nhanh chóng bước vào trường học, ông chỉ mất 3 tháng hoàn thành xong chương trình học 4, thậm chí điều đáng ngạc nhiên hơn là ông đã vượt qua kỳ thi và bước chân vào Đại học California. Mỗi ngày ông đều viết 5.000 từ. Trong vòng 20 ngày đã hoàn thành một cuốn tiểu thuyết dài hơi. Thi thoảng, ông còn gửi tiểu thuyết cho một số tạp chí. Đáng tiếc là chúng đều bị gửi trở lại. Sau đó không lâu, cuốn tiểu thuyết Cơn bão ngoài khơi của ông giành giải nhất trong cuộc thi viết tiểu luận do tạp chí Voice San Francisco tổ chức. 5 năm sau, Jack London cho ra đời 6 cuốn tiểu thuyết và 125 truyện ngắn. Chỉ trong một thời gian, ông đã trở thành nhân vật nổi tiếng nhất trong giới văn học Mỹ. Nếu bạn vẫn còn loanh quanh tự hỏi rằng có nên nỗ lực hay không, có nên thay đổi NG bản thân hay không, tôi có thể nói với bạn một cách chắc chắn rằng hãy nỗ lực đi. Mỗi khoản lỗ đều mang tới một sự trưởng thành. Bạn đã từng có trải nghiệm thất bại chưa? Tôi nghĩ hầu hết mọi người trả lời, có. Bạn đã thất bại bao nhiêu lần? Có thể một lần, cũng có thể nhiều lần. Sau khi thất bại, bạn sẽ làm gì? Bạn sẽ rút kinh nghiệm và bài học, làm lại từ đầu. Hay co đầu rụt cổ, không dám tiến bước nữa. Rằng bạn không biết cách rút ra kinh nghiệm, vì vậy lại thất bại lần thứ 2, lần thứ 3, lần thứ N. Bạn có biết không? Chỉ có 2 loại người trên thế giới này, một là những người sợ thất bại, còn lại là những người không sợ thất bại. Những người thuộc vế đầu tin rằng thất bại là một gánh nặng và gây ra áp lực cho con người. Những người thuộc vế sau tin rằng thất bại là một yếu tố không thể thiếu. Nó sẽ khiến cuộc sống chúng ta càng phong phú, thú vị hơn. Cậu sinh viên đại học nọ có kết quả học tập xuất sắc đã quyết định tự tử vì không được nhận vào làm trong một lần tuyển dụng. Vài ngày sau, khi nhân viên tuyển dụng sắp xếp tài liệu, bà ấy mới phát hiện ra rằng kết quả phỏng vấn của cậu sinh viên kia rất tốt. Có thể đã có sai sót gì đó nên mới bỏ qua tên của cậu ta. Một câu chuyện đáng buồn. Nhưng nhân viên tuyển dụng kia nghĩ rằng, cho dù cậu sinh viên kia được tuyển vào công ty cũng chưa chắc sẽ trụ được lâu dài. Xét cho cùng, môi trường công sở là một nơi cạnh tranh rất khốc liệt. Bất cứ lúc nào cũng có thể thất bại hoặc bị vùi dập. Bạn cho rằng bạn đã đánh đổi tính mạng cho thất bại. Và những người khác sẽ cảm thấy thương tiếc, có lỗi với bạn. Nhưng thế giới này rất tàn khốc, cũng rất bận rộn. Người ta có thể tích cho bạn trong khoảnh khắc,
nhưng cũng mau chóng bước theo dòng chảy hối hả về phía trước, quên đi rằng đã có một sinh mệnh lại tắt vì không chịu nổi áp lực. Bạn có thấy không, khi một đứa trẻ học đi, chúng luôn bị ngã. Nhưng dù ngã đau đến mấy, chúng cũng tiếp tục đứng dậy và bước tiếp. Tại sao sau khi ngã, trẻ sẽ tiếp tục đứng dậy? Có lẽ chúng cũng chẳng nghĩ ngợi gì nhiều. Chỉ là chúng muốn học đi mà thôi. Hay có thể chúng không cảm thấy đau, không cảm thấy ở đây không có nghĩa là không có cảm giác đau trên cơ thể, mà là nâng cao khả năng chịu đựng đau đớn của bản thân. Kỳ lạ là sau khi ngã, tất nhiên bạn sẽ đứng dậy và tiếp tục đi. Nhưng nếu ai đó tình cờ làm bạn ngã, rất có thể bạn sẽ nổi trận lôi đình. Một đứa trẻ nhìn thấy chiếc ván trượt và muốn nghịch thử một chút. Cho dù có biết trượt hay không, nó cũng sẽ thử xem sao. Nhưng chúng ta thì không. Đôi khi muốn chơi nhưng lại sợ người khác chê cười. Không chỉ sợ người khác chê cười khi mình ngã, mà còn sợ người khác chê cười mình trượt chẳng chuyên nghiệp chút nào. Kỳ thực, những điều khiến chúng ta thực sự tức giận không phải là nỗi đau do thế giới bên ngoài gây ra, mà là phản ứng của chúng ta đối với nỗi đau đớn. Cũng là đạo lý đó. Điều thực sự ngăn cản chúng ta tiến bước không phải là thất bại, mà là phản ứng của chúng ta đối với thất bại. Con người trưởng thành đối diện với nỗi phiền muộn, thường không có cách nào vui vẻ, hạnh phúc như một đứa trẻ, là bởi chúng ta sợ thất bại. Một bộ phim thần tượng của Nhật Bản có tên là 101 lần cầu hôn, nói với khán giả rằng, để theo đuổi đích đến thành công mà mình mong muốn thì phải có dũng khí như 101 lần cầu hôn. Đừng sợ thất bại hay sợ đả kích. Thất bại một lần thì phải rút ra bài học để bắt đầu lần thứ hai. Thất bại lần thứ hai, lại đúc rút kinh nghiệm để bắt đầu lần thứ ba. Đợi đến khi đã có đầy đủ kinh nghiệm và bài học, mỏ vàng đã mở ra, thành công sẽ không còn xa vời. Napoleon từng nói rằng, từ không thể chỉ có thể được nhìn thấy trong từ điển của kẻ thua cuộc. Ngay cả khi chúng ta bị chữ không thể quật ngã và thất bại, chúng ta cũng không được chìm đắm vào nỗi đau đó. Chỉ bằng cách tổng kết kinh nghiệm và làm lại từ đầu, chúng ta mới có thể tiến đến thành công. Ông cũng từng nói rằng, trong hầu hết các trường hợp, những điều được coi là thất bại chỉ là những trở ngại tạm thời. Nếu chúng ta nhìn nhận thất bại đó như một bước đệm để tiến tới thành công thì chúng ta mới có thể dong thuyền ra khơi. Một người nông dân nọ gieo trồng đậu nành. Do thời tiết rất nóng nên cô chôn hạt đậu rất sâu. Sau một thời gian, người nông dân cùng con mình cuốc đất ra xem và thấy rằng rất nhiều hạt giống đã nảy mầm. Sắp đến kỳ đội đất mọc lên. Đứa con trai cảm thấy rất lạ, hạt giống mọc mắt hà mẹ. Tại sao trong bóng tối, nó lại biết mọc lên phía trên? Người nông dân xoa đầu con và nói, bởi đậu nành phải nỗ lực để tìm ánh mặt trời. Nếu không có ánh mặt trời, nó sẽ không sống nổi. Chẳng phải con người cũng như vậy sao? Chúng ta giống như hạt giống vùi trong lòng đất. Dù bị chôn sâu lấp chặt, chúng ta vẫn luôn tích cực hướng lên phía trước. Như vậy mới được ánh mặt trời soi chiếu. Bạn còn nhớ những ngày tháng quay cuồng trước kỳ thi tuyển sinh đại học. Khi phải đối mặt với điểm thi không được như kỳ vọng, cảm xúc của bạn ra sao? Bạn đau đớn khôn nguôi hay chọn cách đập phá trút giận? Bạn còn nhớ lần đầu tiên đi làm, bạn bị đồng nghiệp cho ra rìa, cảm xúc của bạn ra sao? Bạn sẽ từ chức hay sẽ tiếp tục nỗ lực để hòa nhập vào tập thể? Bạn còn nhớ lần đầu tiên bị người khác sỉ nhục, bị người khác vu oan giáo họa, tâm trạng của bạn ra sao? Bạn tranh cãi đấu lý với họ, hay là chẳng thèm giải thích, để mặc thời gian chứng minh? Mỗi một khoản lỗ trong cuộc sống là một sự rèn luyện, cũng là một cơ hội cho chúng ta trưởng thành. Trong những thất bại này cũng được, trong những khoản lỗ đó cũng xong. Tất cả chúng ta đều học được rất nhiều điều, ví như sự độc lập, sự điềm tĩnh. Bất luận điều gì xảy ra, cuộc sống vẫn sẽ tiếp tục. Cho dù khoản lỗ của bạn là gì, nó đều sẽ trở thành quá khứ và chúng ta vẫn sẽ tiến về phía trước. Thế nên, khi gặp phải khoản lỗ trong cuộc sống, bạn đừng vội nản chí, đừng vội khóc lóc, đừng vội bỏ chạy. Hãy nghĩ về nó như một động lực thúc đẩy bản thân, như một công cụ rèn luyện chính mình. Điều bạn nên làm không phải là dốc lòng kể chuyện, mà là chịu khó lắng nghe. Một nhà văn người Mỹ từng nói, cảnh giới giao tiếp cao nhất là im lặng lắng nghe. Lắng nghe có thể dễ dàng thúc đẩy tình cảm giữa hai người. Khi bạn muốn nói điều gì đó với đối phương mà đối phương liên tục nói xen vào,
thậm chí chuyển chủ đề về mình. Kết quả bạn có thể tưởng tượng cuộc trò chuyện sẽ trở nên tệ hại như thế nào rồi đấy. Lắng nghe không chỉ là phương thức giao tiếp, mà còn là một thái độ thân thiện hòa nhã dành cho nhau. Đó cũng là một con đường quan trọng để thấu hiểu người khác. Thời thơ ấu, tôi không thể hiểu nổi tính cách của mẹ tôi. Đôi khi bà đặt ra rất nhiều yêu cầu nghiêm khắc với tôi. Đôi khi bà lại tỏ ra hiền hòa và tôn trọng tôi. Đôi khi chúng tôi có thể tâm sự mọi chuyện trên trời dưới bể. Nhưng có lúc, tôi lại không muốn nói với bà những điều mình thực sự nghĩ. Trong một kỳ thi nọ, tôi không đạt điểm tốt. Mẹ không chỉ không trách mắng, còn nhẹ nhàng nói với tôi rằng, không sao. Thi một lần không tốt không có nghĩa là kết quả học tập của con kém. Miễn con chăm chỉ là được. Con đưa bài thi đây. Mẹ sẽ phân tích vì sao con thi không tốt. Tôi cho mẹ xem bài kiểm tra của mình. Đầu tiên bà chỉ đọc sơ qua, rồi bắt đầu cau mày. Tôi nghĩ, thế là xong rồi. Nhất định mẹ sẽ cho mình một trận. Thật bất ngờ. Bà mỉm cười và ra hiệu cho tôi ngồi bên cạnh. Nói, không phải con làm không tốt, chỉ do quá bất cẩn thôi. Con biết không, bất cẩn luôn là một hòn đá tảng ngáng trên con đường học tập. Gạt nó sang một bên, con đường mà con đi mới thuận lợi được. Tiếp đến, mẹ bắt đầu chỉ cho tôi xem những chỗ sai do thói qua loa, bất cẩn của tôi gây ra. Đến trường vào ngày hôm sau, tôi bắt đầu kể khổ với bạn bè và nói nguyên nhân mình thi không tốt. Đứa bạn chẳng nói gì, cứ gật đầu và nhìn tôi với ánh mắt thấu hiểu. Khi tôi nói xong, nó chậm rãi nói, tớ có thể hiểu nỗi khổ của cậu. Tớ tin chắc rằng kỳ thi tiếp theo, cậu sẽ khắc phục được sự bất cẩn. Sau này bất kể muộn phiền gì, hãy cứ nói với tớ nhé. Tớ sẵn lòng lắng nghe và giúp cậu giữ bí mật. Ha ha. Lời nói của cô bạn khiến tôi rất xúc động. Sau đó, mỗi khi có gì không thể hiểu nổi hoặc bực mình, tôi sẽ lập tức kể với cô ấy. Cô ấy là một người rất giỏi lắng nghe. Mỗi khi tôi nói xong, cô ấy sẽ luôn nghĩ cách để an ủi tôi, giúp tôi giải quyết khó khăn. Cho đến nay, chúng tôi vẫn là những người bạn tốt của nhau. Cách đây không lâu, tôi đọc một bài viết trên Weibo, nói rằng một tài xế taxi trẻ luôn đi sớm về khuya. Về nhà anh chỉ muốn nghỉ ngơi và không làm gì cả. Nhưng mỗi lần thấy anh ta trở về, cô ấy bắt đầu kể những gì mắt thấy tai nghe ngày hôm đó. Còn anh ta chỉ ậm ừ qua loa cho xong chuyện. Thời gian dần trôi, người vợ bắt đầu cảm thấy ấm ức. Dù vẫn mua thức ăn và nấu nướng như thường lệ, nhưng hiếm khi cô kể chuyện gì với chồng nữa. Sau đó, tính khí của người vợ ngày càng tệ hơn. Cô luôn nổi nóng với anh ta chẳng vì lý do gì cả. Anh ta vì thế rất phiền lòng. Lần nọ trò chuyện, một bác tài xế già nói với anh ta, hãy nhớ rằng dù mệt mỏi thế nào, sau khi về nhà, cậu vẫn phải xốc lại tinh thần và nói chuyện với cô ấy một lúc. Không cần quá lâu, chỉ 10 phút là đủ. Liệu có được không ạ? Anh ta cảm thấy nghi ngờ. Cứ về thử đi là biết. Người lái xe bán tín bán nghi nhưng vẫn làm theo. Lúc đầu, vợ anh rất ngạc nhiên và ngay lập tức vui vẻ kể với anh về những người và những việc mà cô ấy đã gặp trong ngày hôm đó. Kể từ đó, mỗi ngày trở về nhà, việc đầu tiên anh ta làm là tìm vợ để hàn huyên một lúc, cùng vào nhà bếp giúp vợ nấu nướng, nghe cô ấy kể chuyện to chuyện nhỏ trong công ty. Được một thời gian, anh phát hiện ra rằng thường chưa nói chuyện được 10 phút. Cô ấy đã bảo anh vào phòng khách nghỉ ngơi, anh lái xe cả ngày chắc là mệt lắm. Hãy nghỉ ngơi đi. Điều khiến anh ta ngạc nhiên hơn là vợ mình ngày càng đối xử tốt và tâm lý hơn. Trong cuộc sống, nhất định chúng ta sẽ gặp phải tình huống giống như vợ chồng người tài xế kia. Nếu chúng ta biết dốc lòng tâm sự và chịu khó lắng nghe, tình cảm nhất định sẽ thăng hoa. Trong trường hợp người khác đang kể chuyện mà chúng ta vẫn chưa nghe xong, không nên đưa ra những lời bình luận, nhận xét, không nói nọ nói kia. Càng không được vội vã làm gián đoạn người khác, vội vã thể hiện suy nghĩ của mình. Như vậy không chỉ chẳng giải quyết được vấn đề của đối phương, mà còn dễ đổ thêm dầu vào lửa. Bạn có biết rằng, kỳ thực đối phương dốc lòng kể với chúng ta bởi lẽ họ tin tưởng chúng ta. Dù chúng ta có đưa ra gợi ý, giải pháp hay không cũng không quan trọng. Đối với người kể chuyện, chỉ cần bạn nghiêm túc lắng nghe là đủ. Họ nói với bạn bởi muốn giải tỏa cảm xúc và giải phóng áp lực của chính mình mà thôi.
Ai chẳng muốn trở thành nhân vật chính trong cuộc trò chuyện, đúng hơn là trong đời này. Mong thế giới này sẽ xoay quanh mình. Nhưng thay vì trở thành nhân vật chính trong cuộc trò chuyện, tốt hơn là trao cơ hội này cho những người bạn quý mến, trở thành nhân vật chính trong cuộc đời họ. Và cả trong cuộc đời chính mình bằng khả năng thấu hiểu tuyệt vời. Lắng nghe là chân thành. Lắng nghe cũng là trí tuệ. Phàm những người trí tuệ đều là những người biết cách lắng nghe. Các bạn thân mến, Book for Successful Life vừa gửi đến các bạn nội dung của phần 7 cuốn sách Đừng lựa chọn an nhàn khi còn trẻ. Xin hẹn gặp lại các bạn ở những chương tiếp theo của cuốn sách. Đừng quên nhấn like và đăng ký kênh để nhận thêm nhiều cuốn sách hay. Xin chào các bạn.